Hàng Long thập bát chưởng, tuyệt học cái bang trấn phái. Ba người anh hùng nào đã luyện thành pho chưởng pháp lừng danh Hàng Long thập bát chưởng, trở thành đại cao thủ uy trấn trên chốn giang hồ. Tên gọi, nguyên lý và triết lý ẩn sau 18 pho chưởng pháp. Linh hồn võ học của cái bang. Trong thế giới võ hiệp của Kim Dung, có những môn võ được xem là biểu tượng cho tinh thần nghĩa hiệp và chính nghĩa. Nếu như Độc Cô Cửu Kiếm tượng trưng cho trí tuệ siêu phàm, Cửu Dương Thần Công là nguồn nội lực vô tận, thì Hàng Long thập bát chưởng chính là hiện thân của khí phách anh hùng, dương cương, chính đại, vô tư. Đây là pho chưởng pháp trấn phái của cái bang, một trong những môn phái có lịch sử lâu đời, quy mô rộng khắp thiên hạ. Hàng Long nghĩa là đánh rồng, ẩn ý dùng sức mạnh chính nghĩa hàng phục tà ác, tiêu diệt cường bạo. Trong quan điểm phương Đông, rồng là biểu tượng cho quyền lực và uy nghiêm. Để Hàng Long phải là người có tâm chính, chí lớn và lòng nhân. Pho chưởng này không chỉ là tuyệt kỹ võ học mà còn là linh hồn của cái bang, thể hiện tinh thần hành hiệp trượng nghĩa, vì dân trừ bạo. Những người luyện được nó đều là bậc đại anh hùng trong thiên hạ, Hồng Thất Công, Tiêu Phong, Quách Tĩnh, ba cái tên gắn liền với hào khí, vì nước, vì dân, vì chính nghĩa. Nguồn gốc và ý nghĩa của Hàng Long thập bát chưởng. Theo Kim Dung mô tả trong Anh hùng xạ điêu và Thiên Long bát bộ, pho chưởng này có lịch sử rất lâu đời trong cái bang, được truyền thừa qua các đời bang chủ. Tuy nhiên, qua nhiều thế hệ, các chiêu thức bị thất truyền hoặc biến dạng. Đến thời Hồng Thất Công, ông đã bỏ ra nhiều năm nghiên cứu, chỉnh lý lại toàn bộ 18 chưởng pháp, phục hồi uy lực chân chính của nó. Chính nhờ đó mà Hàng Long thập bát chưởng trở thành tuyệt học đệ nhất chưởng pháp của võ lâm. Mỗi chiêu trong pho chưởng đều có tên rất giàu ý nghĩa, phần lớn lấy cảm hứng từ kinh dịch và hình tượng rồng, biểu trưng cho sức mạnh của trời đất. Các chiêu vừa mang khí thế hùng hậu, vừa ẩn chứa đạo lý nhân sinh. Chưởng pháp này không phải thứ có thể dựa vào xảo kỹ mà thành. Người luyện muốn đạt đến cảnh giới cao phải có nội lực thâm hậu, thuần dương, cường mãnh, tâm tính quang minh, chính trực, không tà tâm, tinh thần đại nghĩa, vì người khác mà quên mình. Chính vì thế, Hàng Long thập bát chưởng không chỉ là môn võ mà còn là thước đo phẩm chất anh hùng. Ai luyện được nó đến mức tinh diệu, người đó xứng đáng là bậc đại hiệp trong võ lâm. Mười 18 chiêu chưởng và đặc điểm. 18 chưởng thức đều có danh xưng riêng, phản ánh hình tượng rồng trong các trạng thái khác nhau. Các bản ghi chép khác nhau trong truyện Kim Dung có đôi chút sai biệt, nhưng nhìn chung, 18 chiêu bao gồm phi long tại thiên, rồng bay lên, trời, chiêu khai môn, khí thế tung hoành, nội lực bộc phát cực mạnh, thần long bãi vĩ, rồng thần vẫy đuôi, chưởng lực xoáy mạnh, phản công từ dưới lên, di chuyển linh hoạt. Lộc địa long, rồng rơi xuống đất, dùng để hóa giải thế công từ trên cao, lấy nhu khắc cương. Thế long tại điền, rồng nằm giữa đồng, chiêu phòng thủ vững chãi, giữ tâm bất động như đất trời. Kiến long tại điền, rồng hiện nơi đồng nội, lấy tĩnh chế động, tìm phục mà chờ thời, vừa thủ vừa phản. Phục long hữu hối, rồng ẩn hối tiếc, chiêu thoái mà tiến, chứa mưu sâu, dùng trong hiểm cảnh. Tìm long vật dụng, rồng ẩn chưa dùng, nội công tàn trong chưởng, chưa phát mà đã khiến đối thủ e dè. Song long thủ thủy, hai rồng tranh nước, chưởng lực chia hai luồng, vừa tấn công vừa phong tỏa lối thoát. Long chiến vu dã, rồng chiến nơi hoang dã, khí thế cuồn cuộn, một chiêu phá vạn địch. Phi long tại thiên, biến thể, chưởng lực bốc thẳng lên, phá tan bao vây,
thể hiện chí khí thăng hoa. Thị long tại điền, rồng hiển giữa đồng, nội công dồn tụ, đánh một chưởng mà đất trời rung chuyển. Hối long hữu hối, rồng quay đầu, chuyển hướng linh hoạt, biến bại thành thắng. Hồng long hí thủy, rồng đỏ đùa nước, chưởng pháp mềm mại, nội kình như sóng cuộn, đánh vào huyệt đạo. Lôi đình nhất kích, sấm sét giáng xuống, chưởng pháp cực mạnh, uy lực như trời giáng, chỉ dùng khi tất thắng. Ngự long tại thiên, rồng cưỡi mây bay lên, chiêu của bậc đại hiệp khi đạt đỉnh cao, vừa công vừa thủ. Thần long tảo hải, rồng quét điển, chưởng quét ngang, phá đội hình đông đảo, nội lực tỏa mạnh mẽ. Đằng long hữu hối, rồng bay rồi trở lại, biến hóa khó lường, giả lui thật tiến. Bát long hợp nhất, tám rồng hợp thể. Chiều cuối cùng, dung hợp toàn bộ tinh hoa, thiên hạ vô địch. Về phương diện võ học, Hàng Long thập bát chưởng có 3 đặc điểm lớn: chính cương vô tà, thuần dương, không pha tạp, đối lập với các tà công, âm nhu, trực tiến, bất thoái. Mỗi chiêu đều lấy công làm thủ, khí thế như sấm vang, mưa trút. Kết hợp thiên, địa, nhân, người luyện đạt đến cảnh giới hòa hợp với trời đất, chưởng phát ra là thiên đạo, nhân tâm hợp nhất. Ba anh hùng luyện thành tuyệt học. 1. Hồng Thất Công, lão ban chủ cái bang. Trong Anh hùng xạ điêu, Hồng Thất Công là người chỉnh lý và phục hồi toàn bộ pho Hàng Long thập bát chưởng. Ông là bậc đại hiệp chính trực, khoáng đạt, thích ăn ngon, ghét gian tà. Khi gặp Hoàng Dung, ông cảm mến tài nấu ăn tuyệt diệu của nàng mà truyền dạy 15 chiêu đầu cho Quách Tĩnh. Sau đó, khi chứng kiến lòng trung hậu, chất phác và khí phách anh hùng của Quách Tĩnh, ông mới truyền hết toàn bộ 18 chưởng. Dưới tay Hồng Thất Công, Hàng Long thập bát chưởng phát huy uy lực vô song. Trong trận Hoa Sơn luận kiếm lần thứ nhất, ông sánh vai cùng Vương Trùng Dương, Hoàng Dược Sư, Âu Dương Phong và Đoàn Trí Hưng, được tôn là thiên hạ ngũ tuyệt với danh hiệu Bắt Cái. Võ công của ông đạt đến cảnh giới, chưởng phát ra là gió lốc, cát bay, đá vỡ. Tuyệt học này dưới tay Hồng Thất Công không chỉ là võ công, mà còn là ý chí hành đạo giúp đời, tiêu biểu cho tinh thần nghĩa hiệp, trung hậu, không màng danh lợi. Hai. Tiêu Phong, anh hùng bi tráng trong Thiên Long Bát Bộ. Tiêu Phong là ban chủ cái bang đời trước Hồng Thất Công, người được xem là bậc anh hùng trọn vẹn nhất trong tiểu thuyết Kim Dung. Ông xuất thân người Khiết Đan, nhưng được nuôi lớn trong Trung Nguyên, tính tình hào sảng, trung nghĩa. Dưới tay Tiêu Phong, Hàng Long thập bát chưởng được mô tả đạt đến mức cử chưởng kinh thiên động địa. Những trận đánh nổi tiếng nhất của ông, trận Tụ Hiền Trang, một mình chống lại hàng chục cao thủ võ lâm, chưởng lực tung hoành như vũ bão, khiến ai cũng khiếp vía. Trận Thiếu Lâm Tự, khi ông xuất thủ đánh bay cả hàng trăm nhà sư, chỉ với mấy chưởng đã khiến tường vỡ, đất rung. Kim Dung miêu tả, chưởng của Tiêu Phong đánh ra như sấm vang chớp giật, người chưa đánh mà khí đã đến trước. Tiêu Phong không chỉ mạnh ở võ công, mà còn mạnh ở tinh thần hiệp nghĩa, lòng nhân và bi kịch anh hùng. Khi bị dồn vào thế phản bội và oan nghiệt, ông vẫn giữ trọn nhân cách. Điều đó khiến Hàng Long thập bát chưởng dưới tay ông không chỉ là sức mạnh, mà là biểu tượng của chính đạo và nhân nghĩa. Ba. Quách Tĩnh, người anh hùng chính trực, thừa kế chính đạo.
Trong Anh hùng xạ điêu và Thần điêu hiệp lữ, Quách Tĩnh là người kế thừa đủ 18 chiêu trong Hàng Long thập bát chưởng từ Hồng Thất Công. Trong việc này, có công rất lớn của cô gái xinh đẹp, thông minh, tài trí, đã trổ tài nấu ăn và nói khích Hồng Ban chưởng. Khác với Tiêu Phong, Quách Tĩnh thiên về sự chất phác, thật thà. Nhưng nhờ lòng kiên định và trung nghĩa, chàng lĩnh hội được tinh túy của pho chưởng này. Quách Tĩnh về sau tự mình khổ luyện, đạt đến cảnh giới thuần thanh, vô cấu. Những trận chiến tiêu biểu của Quách Tĩnh, trận đánh tại Quy Vân Trang, Quách Tĩnh khi đó mới học được 15 chiêu, đã đả bại Thiết Thi Mai Siêu Phong, đồ đệ của Hoàng Dược Sư. Khi ấy bà ta dùng cửu âm bạch cốt trảo, giao chưởng với Cừu Thiên Nhận, chưởng môn thiết chưởng với Tây Độc Âu Dương Phong, đều là đại cao thủ, và với Âu Dương Khắc. Trận chiến chống quân Mông Cổ tại Tương Dương, chưởng pháp của ông đã trở thành biểu tượng cho tinh thần kháng chiến và lòng yêu nước. Trong Thần điêu hiệp lữ, Kim Dung miêu tả Quách Tĩnh dùng một chưởng phi long tại thiên, khiến kẻ địch kinh hồn bạt vía. Tinh thần vì nước vì dân của ông khiến Hàng Long thập bát chưởng trở thành võ công của lòng trung nghĩa, không chỉ để đánh địch mà để bảo vệ quê hương. Giá trị, nguyên lý và triết lý ẩn sau chưởng pháp. Ở tầng sau, Hàng Long thập bát chưởng là biểu tượng của chính đạo và lòng trung nghĩa. Hàng Long, long là rồng, biểu tượng của quyền uy tối thượng. Hàng Long là quy phục rồng, là hành động diệt trừ cái ác, thắng tà phục chính, cho dù đó là thế lực tối thượng. Thập bát chưởng là con số hoàn chỉnh, biểu trưng cho 18 phương vị, 18 cảnh giới của nhân sinh, hàm chứa triết lý âm dương, cương nhu, tiến thoái. Pho chưởng này không thiên về mưu mẹo hay xảo kỹ, nó giống như bản chất của người anh hùng, đơn giản, ngay thẳng, mạnh mẽ, quang minh chính đại. Khi Hồng Thất Công truyền thụ pho chưởng đầu tiên là Kháng Long Hữu Hối cho Quách Tĩnh, ông dặn chàng, bất kể đối phương đánh ra chiêu thức gì, trong đó có hư chiêu, thì ngươi chỉ cần thẳng thắn dùng chiêu này mà đánh tới. Đây chính là nguyên lý của Hàng Long thập bát chưởng vậy. Kim Dung qua Hàng Long thập bát chưởng đã gửi gắm thông điệp rằng sức mạnh lớn nhất không nằm ở chiêu thức mà ở nhân tâm và chính nghĩa. Người luyện chưởng nếu tâm không chính thì chưởng không phát huy được uy lực. Ngược lại, khi tâm trong sáng, lòng kiên định, một chưởng thẳng thắn tung ra cũng đủ lay chuyển sơn hà. Biểu tượng của anh hùng và chính nghĩa, Hàng Long thập bát chưởng không chỉ là một môn võ công mà là tinh thần võ hiệp chính tông, biểu tượng cho lòng trung nghĩa, nhân hậu, quang minh và bất khuất. Từ Tiêu Phong bi tráng, Hồng Thất Công chính trực đến Quách Tĩnh trung nghĩa, mỗi người khi thi triển pho chưởng này đều mang theo một phần linh hồn của chính nghĩa nhân gian. Nếu Độc Cô Cầu Bại đại diện cho cô độc, Dương Quá cho si tình, Trương Vô Kỵ cho khoan dung, thì Hàng Long thập bát chưởng đại diện cho chính khí của người côn tử, cho niềm tin rằng thiện lương cuối cùng sẽ thắng ác tà. Pho Hàng Long thập bát chưởng vì thế đã vượt khỏi phạm vi võ học, trở thành biểu tượng văn hóa, tượng trưng cho niềm tin của Kim Dung và độc giả rằng ở đâu có bất công, ở đó sẽ có anh hùng ra tay Hàng Long trừ bạo.